Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên bàn bạc. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là Giờ mình hãy nghe thử hai đoạn âm thanh sau và đoán xem đoạn nào được trích từ một bộ phim Kung Fu nha. Đây là trích đoạn trong hai bộ phim X-Men và Ngọa Hổ Tàng Long. Dù không thấy hình ảnh, nhưng không khó để nhận ra đâu là trích đoạn của Ngọa Hổ Tàng Long. Vậy, điều gì đã làm nên sự độc đáo này? Điều gì khiến mình nhận ra đây là một bộ phim về võ thuật Trung Quốc, chứ không phải một bộ phim về boxing hay karate? Trước tiên, hãy bắt đầu tìm hiểu về dòng phim Kung Fu. Quay lại thời điểm sau Thế chiến thứ hai, Trung Quốc vừa trải qua một thế kỷ đầy biến động. Bách niên quốc sĩ, 100 năm đất nước bị sỉ nhục, là thuật ngữ các sử gia dùng để gọi khoảng thời gian 100 năm mà Trung Quốc bị các cường quốc phương Tây và Nhật Bản xâm chiếm. Sau Thế chiến thứ hai, dù chiến tranh đã kết thúc, nhưng khoảng thời gian đen tối này vẫn luôn in đậm trong tâm trí người Trung Quốc. Vào khoảng thập niên 1960, cùng với sự bùng nổ của truyện kiếm hiệp Kim Dung tại Hồng Kông, những bộ phim về đề tài võ hiệp dần trở nên thịnh hành. Những bộ phim võ hiệp đời đầu này có nội dung kể về những anh hùng trượng nghĩa, không liên quan đến chính trị, còn võ thuật trong phim là sự mở rộng của những tuồng hồ quảng trước đó. Những màn đánh võ không bạo lực, mang ý nghĩa biểu diễn tượng trưng nhiều hơn là tả thực. Và âm nhạc cũng vậy, với những bản nhạc mang âm hưởng sân khấu hồ quảng. Dòng phim này dần trở nên thịnh hành tại Hồng Kông vào thời điểm đó, cho đến lúc một nhân vật mới xuất hiện. Lý Tiểu Long là người Trung Quốc đầu tiên trở thành một ngôi sao điện ảnh quốc tế. Sau một thế kỷ tủi nhục, Trung Quốc sau cùng đã có một biểu tượng sống về sức mạnh và lòng tự tôn dân tộc. Trung Quốc人唔係病夫。Lý Tiểu Long cũng là người đã thay đổi nhận thức của thế giới về Kung Fu, biến nó từ những trò biểu diễn thành một vũ khí giết người, một đối trọng cạnh tranh với những môn võ từ những quốc gia khác. Làn sóng yêu nước bắt đầu với bộ phim Tinh Võ Môn do Lý Tiểu Long đóng chính. Đạo diễn bộ phim La Duy là một người đã từng trải qua Thế chiến thứ hai khi Trung Quốc bị Nhật Bản xâm lược và trải qua khoảng thời gian sống tại Hồng Kông dưới sự đô hộ của Anh Quốc. Do đó, trong phim của ông sẽ luôn có cảnh Lý Tiểu Long đánh bại những võ sĩ karate đến từ Nhật Bản hay đánh bại những tên thực dân phương Tây. Và âm nhạc dĩ nhiên cũng thay đổi. Thay vì dùng nhạc hồ quảng truyền thống, bản nhạc chủ đề là sự kết hợp giữa tiếng kèn đồng theo phong cách của Ennio Morricone và giai điệu hành khúc hùng hồn. Sau thành công của Tinh Võ Môn, Kung Fu trở nên nổi tiếng như một biểu tượng về tinh thần chiến đấu cùng lòng tự tôn dân tộc của người Trung Quốc. Bộ phim tiếp theo do Lý Tiểu Long đạo diễn và đóng chính, Mãnh Long Quá Giang, cũng với đề tài sử dụng Kung Fu đánh bại những kẻ xấu người phương Tây. Nhưng âm nhạc lại có sự thay đổi đáng kể. Nhạc phim có sự pha trộn với âm nhạc truyền thống Trung Quốc với tiếng trống mạnh mẽ, mô phỏng tiếng trống trận khi chiến đấu. Lý Tiểu Long cũng đệm thêm vào bản nhạc những tiếng hô trong lúc tập võ, và từ đó cũng mở ra phong cách nhạc phim điển hình cho dòng phim Kung Fu.
Đến những năm 1990, dòng phim này lại bùng nổ với loạt phim mới, nổi bật nhất là Hoàng Phi Hồng. Thay vì tạo ra những nhân vật mới, điện ảnh Hồng Kông tìm về những nhân vật lịch sử, từ những anh hùng trong dân gian, giờ họ trở thành những anh hùng dân tộc, chống lại những thế lực ngoại quốc xấu xa trên màn ảnh. Và nhạc phim đã vươn lên một đẳng cấp khác, kết hợp giữa tinh hoa của Lý Tiểu Long, cộng thêm truyền thống từ nhạc Hồ Quảng. Giai điệu giờ được điều chỉnh để trở nên xúc tích, dễ nghe, và đặc biệt là giọng ca Quảng Đông mạnh mẽ của ca sĩ Lâm Tử Tường. Do được xây dựng từ nền âm nhạc truyền thống Hồ Quảng, giai điệu được sáng tác để khớp với tông giọng và cách phát âm của tiếng Quảng. Đó cũng là lý do vì sao bản nhạc này khi trình diễn bởi những ngôn ngữ hay tông giọng của vùng miền khác thì không thể có được khí thế hào hùng như bản gốc mang lại. Đối với những cảnh chiến đấu, ngoài những màn đấu võ đẹp mắt, âm thanh sẽ bao gồm những tiếng hô, tiếng thi triển quyền cước, đôi lúc vẫn giữ lại tiếng gõ theo kiểu Hồ Quảng. Ở những cảnh quan trọng thì bản nhạc chủ đề sẽ được thêm vào để tăng khí thế. Ở những cảnh này, võ thuật vẫn là yếu tố chính, âm nhạc chỉ mang tính phụ họa để hành động hấp dẫn hơn. Sau bộ phim Hoàng Phi Hồng, hàng loạt những bộ phim với cùng chủ đề về các anh hùng lịch sử cũng sử dụng công thức này, điển hình như Vương Thế Ngọc. Cực thịnh rồi cũng đến lúc tất suy. Vào cuối những năm 90, dòng phim Kung Fu yêu nước này ở Hồng Kông bắt đầu thoái trào do nhiều nguyên nhân. Đầu tiên phải kể đến sự trỗi dậy của Trung Quốc đại lục. Kinh tế phát triển vượt bậc kéo theo sự lột xác trong điện ảnh với những bộ phim nghệ thuật như Đèn lồng đỏ treo cao của Trương Nghệ Mưu. Nguyên nhân thứ hai là do thời cuộc. Năm 1997, Anh Quốc chính thức chuyển giao chủ quyền Hồng Kông về lại Trung Quốc. Những nỗi đau trong Thế chiến thứ hai với Nhật Bản cũng dần phai nhạt. Do đó, những bộ phim về đề tài kháng Nhật, chống thực dân cũng mất dần sức hút. Từ đây, dòng phim Kung Fu dần tách ra thành những ngã rẽ mới riêng biệt. Những ngã rẽ đó đến từ đâu? Và sẽ đi về đâu đây? Câu trả lời vẫn đang chờ mình ở phía trước. I use hands to show my friendliness.